OK ចុយថ្ម2គ្រាប់Okay, yo, what's up everybody? Welcome to my channel, Vana Aussie Official. Okay, today I'm unboxing the tractor. Okay, so today là các bạn nghe đi, hơi văn chu một đo hai bát. Để bắt đầu thử ca một cách chỉ mua được tractor đi muối. Wow. Power battery, yeah, and free câu lan nói tiếng. Đây là những đập ra mờ để mình không, đập ra mờ đâu. Sao đầu tiên quanh riêng với xót xa đấy cái hay ní cái chia remote controlរបស់វា Okay, taចាប់ផ្ដើមទាំងអស់គ្នាបាទពីស្អីឲ្យស្មាន hamburger អូខេអានេះគឺគេ free ឲ្យបលលេងចុយថ្ម2គ្រាប់ what the fuck អត់មានតាំងសាមកแบบไม่ยอมเปิดบอลไม่ได้นี่กินช้าด้วยtí lư tí để tí nhặt bọc á tí tạo nhặt bọc á tí nào lư tao à ok là dân xả mình xem cho mình đó
mà đây thì bị chua lại thao khao đó mới cứ ai chỉ rồi ok chân vì tổ điện vào đó họ mó tèo